Xin chào các bạn, lại là Hà đây. Câu chuyện hôm nay nói về một chị quản lý nhân sự dài chân và một anh lính mới đẹp trai chân dài. Cái chân nào dài hơn thì xem phim khắc biết. Ai đi làm mà không cảm thấy hứng khởi dạt dào khi có một cô gái xinh đẹp chuẩn hoa hậu lượn lờ trong công ty, trên đôi chân dài miên man, 1m82 chứ ít gì. Đôi chân này không phải dạng vừa mà là dạng rộng rồi. Chân dài thế cơ mà. Anh nào mạnh dạn nói rằng, tôi đây không khoái, Hà xin tặng ngay một chiếc áo đầm tuyệt đẹp mà mình mới mua hồi hôm chưa mặc. Đây là người quản lý nhân sự mới, Sadako. Chị đẹp vừa được thuê bởi các sếp lớn trong công ty. Chưa bao giờ mà các ngày ấy lại có sự đồng thuận và đoàn kết cao đến vậy. Quả là một nhân viên hoàn hảo, tỷ lệ thân hình cho đến bản lĩnh trong công việc đều ngon lành hết nước chấm. Chưa kịp vui mừng lâu, ngày hôm sau, các anh trai vừa đỏ mặt tơ tưởng đến người đẹp hôm qua. Hôm nay, mặt đã xanh còn hơn đít nhái. Cả công ty đang đứng trước một cơn bão lớn. Nhiệm vụ của Sadako là quét sạch những nhân viên củ chuối, ham ăn, lười làm, ương bướng, khó đào tạo, năng lực kém, hành vi sai trái, phải nói là đủ loại lý do. Từ anh trưởng phòng chuyên đi mượn hộ cái lò hư hỏng lâu năm của các cô nhân viên, cho đến những cô gái hàng không vì muốn thăng tiến mà tình nguyện mang lò đi ký gửi hết nơi này đến nơi khác, đều không thoát khỏi con mắt thần của Sadako. Cô gom lưới quét sạch một mẻ để trả lại môi trường làm việc lành mạnh, trong trẻo cho mọi người. Trong lần đầu gặp gỡ, cả hội trường công ty im ắng. Những con tim trong lồng ngực của mọi người nhún nhảy theo nhịp gõ tiếng giày cao gót của Sadako. Cái tên này nghe quen lắm, con ma trong phim The Dinh nổi tiếng của Nhật cũng tên Sadako nè các bạn. Nữ ác quỷ lộ diện đưa ra một đống đơn xin từ chức, yêu cầu những người có tên trong đơn tình nguyện ký vào, lập tức sa thải. 100 nhân viên có mặt, chỉ còn 10 người có tư cách ở lại. Từ những lời ngợi khen hoa mỹ khi lần đầu nhìn thấy Sadako, nay là tiếng la ó phản đối dội xuống như mưa rào. Miyamoto cũng là một nhân viên mới được nhận vào làm. Thở phào nhẹ nhõm vì mình không có tên trong danh sách bị sa thải. Anh thật sự rất cần công việc này để lo cho gia đình. Ngày hôm sau, mọi người tập trung lại tại một khu vực nơi Sadako ra lệnh cho bọn họ thực hiện các bài kiểm tra thể chất. Nếu không có một cơ thể khỏe mạnh thì làm sao có thể làm chị hài lòng. Vì cố quá nên nhiều người ngã lăn ra quá cố, kiệt sức, bị loại. Chàng nhân viên mới với đôi mắt to này vẫn kiên trì bám trụ đến cùng. Người ta nói bán mạng để làm việc, quả là cấm có sai. Đêm đó, trong phòng sinh hoạt chung của khu huấn luyện, lính mới tận mắt chứng kiến nạn ma cũ bắt nạt ma mới khốc liệt trong công ty. Nói thật đi làm công ty chứ có phải ô xin đâu mà cái gì nó cũng sai mình làm. Chán thế, không dám trỏ mõ vào cái nồi cám heo đục ngầu đó, tốt nhất là né xa cho nó lành. Miyamoto bỏ lên sân thượng hóng mát. Lên đến nơi, anh thấy bà sếp ác ma đang ở đó. Lạnh toát cả sống lưng, anh chàng co giò bấm biến trong vòng một nốt nhạc. Ngày hôm sau, sếp bà càng biến chất hơn. Cô yêu cầu các đôi bạn cùng tiến trong công ty, những người thường giao lưu, qua lại với nhau tố cáo những thói hư tật xấu của bạn mình. Cuộc đấu tố ban đầu còn dè dặt, về sau vì miếng cơm manh áo mà nó căng như một cuộc chạy đua marathon. Càng kể càng hăng, giá như mà mình biết thì có thể lôi cả 18 đời tổ tông nhà nó ra để mà kể. Miyamoto tất nhiên cũng không thể ngờ rằng mình xấu xa đến vậy trong mắt đồng nghiệp. Sau bài kiểm tra giày vò tinh thần, lại đến bài kiểm tra giày vò sức khỏe. Miyamoto không tìm thấy đôi giày chạy bộ của mình đâu. Sau một hồi tìm kiếm, anh thấy ai đó chơi xấu, đã cắt mất dây giày của mình và quăng nó vào thùng rác. Đành phải chạy bộ trên đôi giày da bò cứng ngắt. Kết cục là chân anh sưng vù thật thảm. Thật chẳng có tình thương mến thương nào ở trong cái cơ quan này. Mấy thằng nghĩ mình là ma cũ đời nào bỏ qua cơ hội để bắt nạt Miyamoto chứ. Dù mày có qua được đợt kiểm tra này thì cũng chỉ làm nhân viên sai vặt cho tao thôi. Nhớ lấy, anh hói đe dọa. Tiếp theo là bài kiểm tra đào hang, ai đào tốt hơn, đào sâu hơn, tốc độ và nhịp điệu điều hơn thì sẽ giành chiến thắng trong lòng người đẹp. Trời mưa, không ai mang áo mưa nên thật khó đào. Hì hục đào xong thì sếp bà lại bắt lấp đầy lỗ trống. Cuối cùng, quá nửa không chịu nổi chị đẹp nữa, móc luôn lá đơn xin được từ chức. Sau một đêm, nhà chung trở nên vắng ngắt. Còn chưa tới 20 nhân viên còn trụ lại. Trưởng phòng quản lý nhân sự chịu hết nổi rồi. Bà muốn ngài giám đốc công ty xem lại, chứ cứ cái đà này thì có ma nó làm cho công ty. Tin tưởng vào Sadako, giám đốc vẫn bày tỏ sự ủng hộ của ông đối với cách làm của cô ấy. Ngay ngày hôm sau, công ty có chuyện. Một anh chàng không chịu nổi áp lực, tưởng mình là chim đã lao lên sân thượng tập bay trước khi đáp cái ầm xuống đất, khiến mọi người xanh mặt. Sự khủng hoảng bắt đầu bao trùm công ty. Miyamoto hoảng hốt chui xuống gầm bàn để trốn. Không biết xui xẻo hay may mắn, anh chọn đúng cái bàn của Sadako. Tại đây, tầm nhìn thật rộng mở. Khung cảnh cũng đẹp đẽ biết bao. Nhìn khu rừng mà anh thèm ăn chân gà quá đỗi. Miyamoto đang suy nghĩ về chân gà tái chanh hay chân gà xả tắc, thì đôi giày móng đỏ múa qua múa lại, đi đường quyền bên dưới khiến Miyamoto khó chịu. Anh chàng nín thở, ép sát vào mép bàn ngồi coi cặp chân người biết múa. Bỗng nhiên, cây viết trên bàn Sadako rơi xuống. Thấy bàn tay của bà xếp lọ mọ tìm đồ, Miyamoto giật thót tim mong cho Sadako nhanh tìm ra cây viết. Chỉ một cái cúi đầu, anh chàng đã bị phát hiện.
đâu dễ gì thoát thân. Miyamoto thất thủ ngay dưới gót giày cô gái. Xem đi xem lại một màn này, Hà tự hỏi làm sao trên đời có bà sếp chịu chơi đến vậy. Cứ hễ nhân viên nào không hoàn thành nhiệm vụ là bà xoạc chân đá xoáy lên cao. Thế thì hời cho anh nhân viên quá. Nếu là tôi, ngày nào tôi cũng gây chuyện để ăn đạp của sếp, tiện thể tăm tia luôn hủ mắm lâu năm của bà. Lần này, Sadako giao cho Miyamoto một nhiệm vụ dễ bị ăn chửi, lại cực kỳ mất đoàn kết nội bộ. Anh phải chỉ ra một cái tên trong phòng kế hoạch kinh doanh để công ty sa thải. Loại nhiệm vụ mất nết này khiến lính mới thấp thỏm, cắn rứt trong tâm. Anh được cử đến học việc ở phòng này, trong quá trình làm việc ở đây, anh âm thầm quan sát đồng nghiệp. Mình phải điền tên ai vào bảng đề nghị sa thải bây giờ? Miyamoto tự hỏi. Anh nhận thấy ông trưởng phòng ở đây khá nghiêm khắc nhưng lại là kiểu người như Sadako. Chị trưởng nhóm này thì cư xử nhẹ nhàng, quan tâm nhân viên mới, lại cực kỳ tốt bụng. Không loại được, mãi không biết chọn ai. Anh tròn đại anh chàng chuyên bị trưởng phòng la mắng, đồng nghiệp bắt nạt để ghi tên vào bảng phong thần. Nhìn tên của anh ta, sắc mặt Sadako thay đổi. Cậu chắc là người này chứ? Một nhân viên mẫn cán, làm nhiều hơn nói, không có lợi ích nhóm cùng ai, lại phải nuôi một vợ hai con, trả nợ căn nhà 27 năm nay chưa xong. Nếu sa thải người này, hậu quả sẽ thế nào, cậu biết không? Miyamoto tái mặt, anh nhận ra sai lầm nghiêm trọng của bản thân. Miyamoto đổi ý rồi, anh muốn quay lại bộ phận kinh doanh để quan sát kỹ hơn. Sau khi quay lại, trên máy tính của anh được dán một tờ ghi chú, chỉ điểm mối quan hệ qua lại giữa trưởng phòng với một nữ đồng nghiệp. Anh chàng ngốc tử chạy u tới, hỏi tới tấp vào mặt người đẹp, cô có cho trưởng phòng kinh doanh mượn cái lò hư hỏng lâu năm không? Cô tình nguyện cho mượn hay bị ai ép buộc? Nghe xong mặt mày cô ta tái mét, chối bay, chối biếng, cho rằng có ai đó đang bày trò, tung tin vịt để lừa mình. Anh nói với Sadako rằng ở phòng kinh doanh, ai cũng là nhân viên mẫn cán, không đáng bị sa thải. Nghe đến đây, Sadako đưa ra một bằng chứng, chứng minh hành vi mờ ám của trưởng phòng kinh doanh với cô gái kia. Cuối cùng, nữ nhân viên bị sa thải vì đã nhận hoa hồng để trang trải cho viện phí của chồng mình. Còn anh trưởng phòng thì chỉ bị Sadako cho ăn một chưởng cảnh cáo mà thôi. Xem đến đây, tôi chả hiểu cái ông đạo diễn nghĩ gì mà tha cho lão trưởng phòng nhỉ? Vì lão là đàn ông à? Thật vô lý. Miyamoto cũng ấm ức ra mặt. Nhưng Sadako nói rằng hành vi của gã trưởng phòng kia không ảnh hưởng gì đến kết quả kinh doanh của công ty. Vì vậy, cô chỉ cảnh cáo anh ta mà thôi. Lính mới tìm đến chỗ nữ đồng nghiệp bị sa thải để nói lời xin lỗi. Anh thấy nhẹ nhõm phần nào, vì bây giờ cô ấy cảm thấy vui vẻ vì có thể dành nhiều thời gian hơn cho chồng vào những ngày cuối đời của anh ấy. Sự kiện này đã thay đổi cách nhìn của Miyamoto về Sadako. Thế nhưng cách làm việc sấm sét của cô khiến anh sợ hãi. Bây giờ phải tìm ai để tên lên bảng phong thần bây giờ? Miyamoto nhớ lại cú đá lốc xoáy của người đẹp mà thấy hại thận quá đi mà. Anh nhìn vu vơ và thấy trưởng phòng Musashi lại tăng ca. Công ty cấm tăng ca, anh ta là sếp lại lọ mọ làm việc đến khuya, cấp dưới của anh ta đâu cả rồi. Có lần Miyamoto còn tận mắt chứng kiến cấp dưới ló xược, công khai làm bẽ mặt sếp trước nhiều người. Không lãnh đạo được nhân viên của mình, anh ta chọn cách tự mình làm tất. Quá áp lực và mệt mỏi, anh lãnh đạo nhận ra mình chỉ là đứa giỏi lãnh đạn. Vì vậy, không dưới 2 lần anh định ra cầu Long Biên để đi gặp Long Vương một chuyến cho rồi. Một ngày nọ đang định đến thăm Diêm Vương thì Musashi thấy gã nhân viên cấp dưới láo tuét, cười toe toét đi ngang qua. Anh cầm cây hàng chạy lại định cho nó một bài học. May mà Sadako đã xuất hiện kịp thời ngăn chặn hành vi ấu trĩ, bốc đồng và muốn ra đồng bốc mã của gã trưởng phòng họ Như tên Nhược, con của ông bất tên tài. Sau khi trở về, Musashi nhận quyết định sa thải từ công ty. Miyamoto không phục quyết định của Sadako, tại sao cô không sa thải gã nhân viên láo tuét tinh tướng kia? Sadako nói rằng Musashi là một người đàn ông tốt, nhưng anh ta không phải là một lựa chọn sáng suốt cho vị trí lãnh đạo. Anh ấy không phân biệt được đúng sai, không kiểm soát được bản thân, lại muốn làm tổn thương cấp dưới của mình. Dù công ty không sa thải nhân viên kia, nhưng với thái độ làm việc cùi bắp, cuối cùng anh ta cũng bị một ông sếp cao tay trừng trị. Riêng Musashi, sau khi rời khỏi vị trí áp lực tại công ty, anh đã tìm được một công việc phù hợp với năng lực của mình tại một nhà hàng bán mì ramen của Nhật. Chúc cả nhà xem phim vui vẻ. Hà không bình luận thêm gì ở đây nữa. Các bạn hãy xem phim và tự cảm nhận về bộ phim này nhé. Cả nhà hãy like và đăng ký cho kênh của Hà nha. Chỉ mất ít phút của các bạn nhưng điều này là cực kỳ có ý nghĩa với Hà. Cảm ơn cả nhà và mến chào tạm biệt.